Giới thiệu tất cả bà con nha. Nay là tôi trồng rau này. Đây. Tôi trồng cái gì? Cầu vồng. Cái cầu vồng. Cầu vồng không có được cầu vồng, nó lên cầu công ấy. Mấy ngày rồi? Đi là 10 ngày nha, bà con theo dõi nha. Đây, tôi trồng này. Còn thích còn có tập đất thì đó. Cái này tôi bấm Xịt cao lên không? tồn đất nó đổ lòng cẳng. Okay. Vào cái trắng một cái đũa gì trồng sau tôi phun nước nha bà con. Xin chào bà con nhé, gặp lại tháng sau nhé. Giới thiệu tất cả bà con nha. Nay là tôi trồng rau này. Năm nay nó được 2 tháng này. Rau này là thời gian phát triển đến chậm. Bà con thấy cây tốt này. Rau đũa đẹp này. Đẹp này. Hôm nay tôi thu hoạch cho bà con ăn lẩu, ăn xào, ăn chi đấy nha.
Tôi phải cắt ngang đây đấy nha, tự nó lên đấy nha, quân không phải lua gì cả. Đấy, xong còn cái đầu này nữa là hắn tự nó mọc này. Bà con cứ cắt thế này nha, là anh tự mọc lên đi nha, ta lại ăn tiếp lần 2 lần 3 nha, ăn cả năm luôn nha. Đây không? Kênh Bà con thấy này, để đốt có một cây thôi nha. Đấy, đẹp chưa, tốt chưa, mời bà con là có ăn đi cho ngon. Sau tuần nữa là cái này là anh mọc lên bà con ăn vô Tết là vừa. Được chưa? Xin chào nhé.